Hello các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thay buri với lại cái dít lửa cho chiếc Hyundai Elantra 2015. Ở đây là cái miếng mà nó để nó che cái đầu máy lại thôi, mình chỉ cần nắm mình giật nó ra. Để nó qua một bên. Ở đây thì các bạn sẽ dòm thấy là những cái mà mình muốn thay là 4 cái này, 1, 2, ở đây một cái là 3, ở đây một cái là 4, ok, 4 cái. Thì mình sẽ mở ở đây một con ốc, 2 con ốc, 3 con ốc, 4 con ốc. Ok, mình mở nó ra thì ở đây nó có một cái chấu này, thấy cái chấu màu trắng này gì, kéo cái chấu này ra, mình rút nó ra vậy thôi, mình để nó qua bên. Cái này cũng vậy. Đó. Ok, phù hết 4 cái này ra. Cái này nó bị gãy rồi. $10 milli. Đây, cái cây cũ của nó mình lấy ra, nó như vậy. Bạn có thấy dòm ở trong không? Mình sẽ rất là cẩn thận để lấy cái buri ra.
Ok. Bây giờ cái này vô. Thấy cái bù rì của nó không? Nó đèn, nó xịt khói đèn lên hết trơn vậy. Cái này là cái cũ của nó nè. Bây giờ lấy cái này là nó là bù rì của Hyundai luôn. Bù rì này là của hiệu nó luôn nè. Đó, thì màu hộp vậy là nó 4 cái. Màu hộp vậy nó 4 cái. Đó. Đó, cái này cũng mới luôn, nó cũng y chang, nhưng mà cái này là cái cũ, cái này cái mới. Tại vì cái lỗ này nó sâu lắm, mình không có thể thả cái buri vô trong đó được, thành ra mình phải để nó vô đây, để nó sơ sơ vô đây, rồi bắt đầu mình mới bỏ nó vô nhẹ nhẹ cho nó đừng có rớt vô chổng. Nhiều khi nó gãy, nó bể, nó rớt vô cái vô của nó vô trong đó thì nó không có tốt. Đó, mình bỏ nó vô một dạng cho nó dính lại, bắt đầu mình rút cái cây này ra. Rồi bây giờ mình mới bỏ cái đầu vô, mình siết nó lại. Xong một cái, mình gắn cái này vô thì mình sẽ làm từ cái một, chứ mình không có làm một lần. Tại vì mình làm một lần, mình mở ra hết một lần á, rồi mình làm á, thì bụi nó sẽ rớt vô những cái kia. Khi mình mở ra nó trống rồi, bụi nó sẽ rớt vô trong đó. Đó, xong rồi mình siết con ốc lại, mình sẽ làm từ cái một, chứ mình không có làm một lúc. Mình tháo ra hết một lúc vậy thì nó trống như vậy thì nó rớt bụi, nó rớt đồ vô trong máy, nó không có tốt, cho nên mình làm từ cái một. Siết lại, không cần siết chặt lắm. Ok, bây giờ mình tới cái thứ hai. Mình sẽ làm là từ cái cho hết tới 4 cái, cho hết 4 cái.
Bây giờ gắn dây điện vô nữa là xong thôi. Bây giờ mình hái thử cái coi. Ok, xong rồi. Kiểm tra xem lại dây điện.